Chương 54. Thản nhiên trước cuộc thịnh suy. Chỉ trong vài hôm sau, dân chúng ở thủ đô đều hay tin là ương quật ma đã được chế ngự, và ai nấy đều thở phào nhẹ nhõm. Nhưng điều người ta bàn tán đến nhiều nhất là việc ương quật ma đã cải tà quy chánh, xuất gia theo Phật. Câu chuyện này được truyền ra trong xứ và còn truyền ra những xứ khác. Uy tín của Phật và của giáo đoàn khất sĩ lên rất cao. Ở đâu và lúc nào các vị khất sĩ cũng được nhìn bằng con mắt kính trọng. Uy thế của giáo đoàn còn lên cao nữa khi mọi người thấy số người trí thức và thanh niên từ các giáo phái khác từ bỏ giáo phái mình để đi theo Phật càng ngày càng đông. Câu chuyện cư sĩ Ubali thuộc giáo phái Nigantha bỏ giáo phái này để theo Phật là một trong những đề tài đàm luận sôi nổi nhất trong giới tôn giáo và triết học ở Ma Kiệt Đà và ở Câu Tác La. Ubali là một người cư sĩ giàu có và thông minh và bậc nhất ở miền Bắc nước Ma Kiệt Đà. Ông là người thí chủ lớn nhất của giáo phái Nigantha, mà người lãnh đạo là giáo chủ Nataputra. Giáo phái này gồm toàn những du sĩ lõa hình, có rất đông quần chúng tín mộ. Lúc ấy là mùa xuân, Phật cư trú trong vườn xoài Babarika tại Nalanda, miền Bắc nước Ma Kiệt Đà. Một hôm, du sĩ lõa hình Ditga Tapasi, một cao đệ của giáo chủ Nataputra nhưng đi khất thực ở Nalanda, đã ghé vào thăm Phật để đàm luận về đạo lý. Phật hỏi thăm và được vị du sĩ này cho biết rằng giáo phái Nigantha chỉ dùng danh từ tội báo mà không dùng danh từ hành nghiệp. Được hỏi về bản chất của tội báo, Ditga Tapasi cho biết có 3 loại: thân tội, khẩu tội và ý tội. Được hỏi loại tội nào nặng nhất và căn bản nhất, du sĩ nói: tội của thân là nặng nhất và là căn bản nhất. Phật cho biết trong đạo lý của người, ý nghiệp là quan trọng nhất, tại vì ý là căn bản. Du sĩ Tapasi buộc Phật phải lặp lại điều này 3 lần để Phật không thể chối cãi, và sau đó cứu từ ra về. Gặp lại giáo chủ Nataputra, du sĩ kể lại những chi tiết của cuộc đàm thoại. Nataputra cười lớn và nói: Sa môn Cù Đàm đã lầm lẫn nghiêm trọng. Tội trong tâm ý và lời nói chưa phải là tội lớn. Chính những tội do thân thể gây nên một cách cụ thể mới là quan trọng và có ảnh hưởng lâu dài. Du sĩ Tapasi, thầy đã nắm được yếu chỉ của đạo Pháp ta. Trong buổi đàm đạo giữa Nataputra và Tapasi còn có mặt một số cư sĩ, trong đó có vị trưởng giả trí thức Ubali và các bạn của ông ta từ thành phố Balaka đến. Nghe tới đây, Ubali xin tình nguyện đi thăm Phật để nói cho Phật biết là vị sa môn này đã thấy sai khi cho rằng ý nghiệp có tính cách căn bản hơn thân nghiệp và khẩu nghiệp. Giáo chủ Nataputra rất muốn cho Ubali đi, nhưng du sĩ Tapasi e ngại. Ông sợ Ubali sẽ bị Phật chinh phục. Nhưng giáo chủ Nataputra có đức tin lớn nghe Ubali. Ông nói: Đừng sợ cư sĩ Ubali sẽ trở nên đệ tử của Sa môn Cù Đàm. Sa môn Cù Đàm trái lại có thể trở nên đệ tử của Ubali cũng chưa biết chừng. Du sĩ Tapasi cố ngăn nhưng không được. Ubali đến thăm Phật và cuộc đàm đạo giữa hai người rất là hào hứng. Đây là lần đầu tiên nhà trí thức này được gặp Phật. Trong 7 ví dụ liên tiếp, Phật chỉ cho Ubali thấy ý tội là căn bản. Phật biết các du sĩ lõa hình phái Nigantha là những người có trì giới không sát sinh và biết giữ gìn không dẫm đạp lên trên các loại côn trùng. Phật khen ngợi về điều này, nhưng người hỏi Ubali: Nếu không cố ý mà dẫm đạp lên các loại côn trùng thì có phạm tội không? Ubali trả lời:
Giáo chủ Natabuddha bảo rằng nếu không cố tình giết thì không phạm tội. Phật cười và nói: như vậy thì giáo chủ Natabuddha công nhận ý tội là căn bản rồi, nói thân tội là căn bản làm sao được nữa. Ubali rất khâm phục đức độ và tuệ giác của Phật. Ông thưa với Phật là ngay từ ví dụ đầu Phật đưa ra, ông đã thấy giáo chủ giáo phái Nigantha là sai, nhưng ông vẫn cứ gạn hỏi để Phật giảng giải thêm nữa. Nghe đến đâu ông càng thấy sáng, và cuối cùng ông lại xin Phật cho ông làm đệ tử. Phật nói: Ubali, hãy nghĩ cho thật kỹ. Một người trí thức có tầm dốc như ông không thể quyết định một cách vội vã được. Hãy suy nghĩ cho thật chín chắn. Ubali lại quý mến Phật hơn vì câu nói vừa rồi của Phật. Câu nói đó chứng tỏ Phật không ham có thêm đệ tử, dù là một đệ tử có uy tín lớn trong giới nhân sĩ như ông. Không một vị giáo chủ nào khi nghe Ubali xin vào đạo mà lại còn bảo Ubali nên suy nghĩ cho chín chắn như vị sa môn này. Ubali nói: Thế Tôn, con đã suy nghĩ chín chắn rồi. Xin Phật cho con quay về nương tựa Phật, nương tựa Pháp và nương tựa Tăng. Con rất mừng đã tìm thấy nền đạo lý chân chính. Con rất mừng đã tìm thấy Phật. Phật nói: Cư sĩ Ubali, lâu nay ông là một trong những người bảo trì đắc lực nhất cho các thầy du sĩ phái Nigantha. Vậy đừng vì theo tôi mà chấm dứt việc cúng dường các thầy bên đó. Ubali bạch: Thế Tôn thật là cao cả, Thế Tôn thật là rộng lượng. Giáo chủ phái Nigantha không được như Thế Tôn đâu. Nghe tin Ubali đã theo Phật, du sĩ Tapasi đến để báo cho giáo chủ Natabuddha. Vị này không tin. Cả hai tìm tới nhà Ubali và được chính Ubali cho biết sự thật. Uy tín của Phật và giáo đoàn khất sĩ lên cao. Nền đạo lý mới đã chinh phục được lòng người trong hai nước lớn và trong các nước kế cận. Có nhiều vị khất sĩ tỏ vẻ vui mừng khi báo tin này về xá vệ lên Phật. Phật nói: Đáng mừng hay không là ở chỗ các thầy có tu học tinh tiến hay không. Chúng ta không nên vui buồn theo sự thịnh suy. Chúng ta phải học thái độ thản nhiên trước cái suy cũng như trước cái thịnh. Một buổi sáng, trong khi Phật và các thầy khất sĩ đang chuẩn bị lên đường đi khất thực, thì có một toán cảnh sát vào tu viện Kỳ Viên. Họ cho biết là được lệnh đi tìm một người đàn bà mất tích. Các thầy ai cũng ngạc nhiên, không biết tại sao đi tìm một người đàn bà mất tích mà lại tới tu viện nam giới vào một buổi sớm mai. Đại đức Bạc Đề Ly hỏi người bị mất tích là ai. Cảnh sát bảo là nữ du sĩ Sundari. Sundari là một tiểu ni xinh đẹp của một giáo phái lớn có cơ sở ở Xá Vệ. Mấy tháng nay cô thường hay đến tu viện để nghe thuyết pháp, nói là để học hỏi thêm về các tôn giáo khác. Các thầy bảo với cảnh sát hiện là cô không có ở đây, nhưng các vị cảnh sát bảo là đã được lệnh khám xét kỹ lưỡng. Sau một hồi tìm kiếm, họ phát giác được tử thi của tiểu ni Sundari chôn cất sơ sài trong đất tu viện, không xa tịnh thất của Phật là bao nhiêu. Không ai hiểu cho được tại sao cô Sundari chết và tại sao thi hài của cô lại bị chôn cất ở đất tu viện. Sau khi cảnh sát đưa xác Sundari đi, Phật bảo các thầy cứ đi khất thực như thường lệ. Người bảo: Các vị hãy hết lòng an trú trong chánh niệm. Ngày hôm đó, giáo phái của tiểu ni Sundari tổ chức rước thi hài cô đi ngang qua nhiều đường phố để tụng niệm. Thỉnh thoảng họ dừng lại để khóc kể. Quần chúng thấy thế xúm lại gần. Họ phân bua: Bà con cô bác có thấy không? Xác của tiểu ni Sundari đó, họ chôn trong đất của tu viện Kỳ Viên. Bà con nghĩ có chán ngán không? Họ xưng họ là con cháu dòng họ Thích Ca. Họ là những người tu theo phạm hạnh. Họ nói họ từ bi hỷ xả. Vậy mà họ hãm hiếp người ta cho đến chết, rồi chôn giấu người ta đi cho mất tích.
Bà con cô bác nghĩ sao? Bà con cô bác nghĩ sao? Dân chúng ở xá vệ rất hoang mang. Ngay trong số những người đã được trực tiếp biết Phật và các vị khất sĩ mà cũng có người cảm thấy niềm tin lung lay. Những người có niềm tin vững chãi nơi Phật và nơi các vị khất sĩ thì nghĩ rằng đây là một vụ vu khống. Tuy nhiên, họ cũng đau khổ không kém. Các giáo phái chống đối Phật nhân cơ hội này ráo riết tuyên truyền để triệt hạ uy tín của giáo đoàn khất sĩ. Đến đâu cũng nghe người ta bàn tán về vụ này. Các vị khất sĩ tới đâu cũng bị chất vấn ráo riết. Họ cố giữ thái độ trầm tĩnh và an trú trong chánh niệm như Phật đã căn dặn. Nhưng đối với các vị khất sĩ mới tu và còn non yếu, việc đương đầu với quần chúng trong vụ tiến tâm này là một điều cực kỳ khó khăn. Họ cảm thấy tủi hổ, nhiều khi họ không muốn đi vào thành phố để khất thực nữa. Phật biết được tâm trạng của các vị khất sĩ này. Một buổi chiều tại giảng đường, người nói: những chuyện oan ức như thế này có thể xảy ra bất cứ ở đâu và bất cứ thời nào. Quý vị khất sĩ đừng cảm thấy tủi hổ. Quý vị chỉ nên cảm thấy tủi hổ khi mình không sống đời sống phạm hạnh cho xứng đáng mà thôi. Nếu giới luật được nghiêm trị, nếu đời sống phạm hạnh không có tiền vết, thì không có việc gì các thầy phải tủi hổ. Dư luận phát sinh, dư luận tồn tại, rồi dư luận sẽ bị tiêu diệt. Ngày mai đi khất thực mà có người hỏi, quý vị cứ thẳng thắn trả lời: người nào gây nhân thì người ấy chịu quả. Và chỉ cần nói từng ấy thôi là đủ. Nghe Phật nói thế, các thầy cảm thấy được an ủi rất nhiều. Trong khi đó, nữ cư sĩ Visakha rất khổ đau. Bà có đức tin trọn vẹn nơi Phật và nơi giáo đoàn. Bà biết đây là một vụ vu khống để bôi nhọ Phật và giáo đoàn khất sĩ. Ngay từ hôm nghe được tin này, bà lập tức đi tìm cư sĩ Tu Đạt Đa. Hai người đàm luận rất lâu, và cuối cùng họ đồng ý là phải cho người đi bí mật dò la để tìm ra thủ phạm của vụ bôi nhọ. Cư sĩ Tu Đạt Đa đề nghị phải có người giả trang đi thám thính ngay cả trong nội bộ giáo phái du sĩ của tiểu ni Sundari. Hai người đến thăm Thái tử Kỳ Đà để nhờ Thái tử giúp một tay trong việc này. Chỉ trong vòng 7 hôm, thám tử đã tìm ra được hai thủ phạm giết người. Sau khi nhận tiền thù lao, hai tên giết người này đã đi ăn nhậu với nhau để chia nhau số tiền được thưởng. Trong cơn say, họ đã cãi lộn với nhau và đã tiết lộ những điều bí mật. Cảnh sát hoàng gia đã được phái tới bắt họ. Các thủ phạm đã thú nhận tất cả tội lỗi và kể tên những vị lãnh đạo tôn giáo đã thuê họ giết cô Sundari và chôn giấu tử thi cô gần tịnh thất của Phật. Vua Pasenadi tới tu viện Kỳ Viên thăm Phật. Sau khi được báo về tin này, vua tỏ ý mừng cho Phật và cho giáo đoàn vừa thoát được một tai nạn. Phật cho vua biết là hận thù và ganh ghét có thể làm cho con người mù quáng, và xin vua giảm tội cho các phạm nhân. Người nói những vụ như thế này có thể xảy ra trong tương lai nếu con người không vượt thắng được hận thù và ganh ghét. Chỉ trong vòng 2 hôm sau là tất cả dân chúng trong thủ đô biết được sự thật về âm mưu bôi nhọ Phật và giáo đoàn khất sĩ. Dân chúng thủ đô bắt đầu nhìn các vị khất sĩ trở lại bằng con mắt thán phục và nhiều kính nể.